Hello, xin các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Mở đầu trên là tập 49 Thế giới hoàn mỹ, Linh, Anh Thạch Hạo và Hỏa Linh Nhi đã có mặt tại Thánh Hoàng Cung. Trước mặt bọn họ là một cái cửa đá to lớn chạm trổ hoa văn tinh xảo. Cả hai đẩy cửa toàn bước vào, không gian bên trong sương mù bao phủ, vô cùng rộng lớn, tự hồ như biển sâu không thấy đáy. Thế nhưng lúc này, gương mặt Hỏa Linh Nhi trở nên ngưng trọng, nàng cảnh báo Thạch Hạo đừng vội bước vào. Thật nhìn cánh cửa đá đơn sơ này không tốn chút công lực nào có thể mở ra dễ dàng, nhưng một khi bước vào là cư tử nhất sinh. Nơi đây tựa trốn bồng lai tiền cảnh, nhưng cũng là một chôn vô số tu sĩ xấu số. Bên trong sẽ bốc lên một luồng chiến hỏa, nếu như huyết thống mà không đủ thì sẽ bị thiêu đốt thành tro tàn. Thân là công chúa Hỏa Quốc, huyết mạch chân chính, Hỏa Linh Nhi tiến vào trước, tuy nhiên vẫn vô cùng lo lắng. Xoẹt một tiếng, nơi cánh cửa xuất ra ánh lửa ngập trời, không ngừng hiện ra ma văn kỳ ảo nhấn chìm bóng dáng xinh đẹp kia. Sau đó chân hỏa biến mất, thân thể trắng nõn nà lại xuất hiện. Hỏa Linh Nhi bình an vô sự, chỉ có điều quần áo phấp phới đã bị thiêu thành tro tàn, còn bản thân thì không tổn hại gì cả. Nơi mi tâm của nàng xuất hiện một dấu ấn màu đỏ thẫm, giống như là một con chu tước nhỏ, lấp lánh hào quang. Hỏa Linh Nhi không che giấu được sự vui sướng mà nhảy múa, bản thân vẫn chưa nhận ra mình không một mảnh vẽ trên thân, đường cong tuyệt mỹ trên cơ thể, cùng nét son xanh dần dần hiện ra trong lớp sương mù rõ mồn một. Lúc này nàng bất giác nhìn xuống phía dưới cơ thể mình, thấy thế liền vô cùng kích động. Thạch Hạo ở phía đối diện nhìn nàng không chớp mắt, dường như có phần xì mê vì nhan sắc này. Thông qua cửa thánh và đạt được sự cột rửa của chân hỏa, nơi mi tâm của Hỏa Linh Nhi lấp lánh một dấu ấn hình chú tước nhỏ lấp lóe, nếu không nhìn kỹ thì cứ ngỡ đó là hoa sen, đỏ tươi ướt át, mái tóc đen rối tung, thân thể trắng nõn như ngọc lấp lánh ánh sáng lộng lẫy. Thời khắc này vẻ đẹp của nàng quả thật làm điên đảo chúng sinh, có một loại mê hoặc khiến người khác khó mà kiềm chế lại được. Thạch Hạo tiến lại gần và bé mập cho hắn một cái ôm chúc mừng. Đến khi hai thân thể cọ sát với nhau, và Thạch Hạo tưởng chừng như có một tia điện lóe qua, nhất thời không kịp phản ứng. Ở phía đối diện, khi da thịt Thạch Hạo chạm vào lớp da căng mịn trắng hồng của mình, Hỏa Linh Nhi lúc này mới nhớ ra, xoay người một cái, một bộ ánh mới màu đỏ đã xuất hiện vừa vặn trên cơ thể nàng. Tiểu tử kia thật là đều cáng à, chẳng trách nãy giờ ánh mắt hắn nhìn mình cứ như thiêu đốt. Đáng bị ăn đòn, Hỏa Linh Nhi hét lớn, ngươi đến đây để tác đập cho một trận. Tạo chỉ cười nhạt, bất phần bất lực bởi phần nuông chiều khẽ nói, được rồi, nói xong liền tiến vào trong, dừng lại. Hỏa Linh Nhi nhưng nhớ ra điều gì đó vội lừa tiến quát, thế nhưng đã chậm, nơi đó ánh lửa vọt lên, ngọn lửa cháy hừng hực. Thạch Hạo bị nhấn chìm trong biển lửa. Nếu không phải là người của hỏa tộc, trong cơ thể không có huyết thống hỏa đạo kia, như vậy sẽ bị chân hỏa bao trùm hơn nửa là lành ít dữ nhiều. Hỏa Linh Nhi cũng sợ hãi, ánh mắt tràn ngập lo lắng nhìn tiểu tử kia trong biển lửa và bản thân lực bất tòng tâm. Thế nhưng sau một hồi, Thạch Hạo cuối cùng cũng bước ra, toàn thân bị lửa thiêu đốt mà đỏ ửng, lớp da không ngừng bong chóc tưởng chừng như sắp chín đến nơi vậy. Bỗng chốc, những lớp da chết trên người hắn bốc ra, cơ thể mới vô cùng óng ánh. Tuy rằng đau đớn thế, nhưng Thạch Hạo vẫn chưa có bị thiêu đốt nứt thành 4 miếng, trái lại dùng ánh lửa để luyện thế. Đúng rồi, đây mới chính là ý nghĩa thật sự của dục hỏa luyện kim thân. Thời khắc này, khi giơ tay nhấc chân thì Thạch Hạo cảm thấy thân thể mình mạnh mẽ cực kỳ. Ở Minh Văn Cảnh thì không cần phải cố gắng tế luyện nữa, trải qua quá trình này thì thân thể Minh Văn Cảnh đã thành công. Thế nhưng lúc này hắn mới kịp để ý, y phục trên người cũng đã bị thiêu rụi, lộ ra thân thể hoàn mỹ, cơ bắp sóng múi quần quận. Cũng may Hỏa Linh Nhi quay lưng lại nên hắn cũng bình tĩnh thay cho mình một bộ quần áo mới. Sau khi không chút vô sỉ trò kẹo Hỏa Linh Nhi một phen, cả hai tiếp tục tiến sâu vào bên trong. Đại điện trống trải, rộng lớn không có biên giới. Đột nhiên, một tiếng tụng kinh như có như không truyền tới, chấn động hồn phách người khác, khiến cho người ta đâm ra cảnh giác. Càng đi về phía trước thì càng đình tai nhức óc hơn. Đây là kinh cổ của thượng cổ thánh hỏa. Hỏa Linh Nhi kích động, trên gương mặt xinh đẹp không chút tì vết tràn ngập vẻ khát vọng. Ở bối này không thể dùng sức mạnh chiếm đoạt, nên nàng chỉ đành ngồi xuống nghe tụng kinh, từ từ cảm ngộ đạo tắc. Sau khi đứng lên, thấy tiểu tử kia có vẻ không thu hoạch được gì, Hỏa Linh Nhi truyền thụ cho hắn một chút công pháp gia truyền của hỏa tộc. Hỏa Linh Nhi miệng há to, cảm thấy khó mà tin nổi, tên quỷ này quả nhiên lợi hại, vừa mới đạt được chút phù văn hỏa tộc mà có thể cảm ngộ ở đây rồi. Thạch Hạo giật mình, cẩn thận phân biệt thì phát hiện đây là những gợi ý, tỉ như pháp tướng, phù văn, chân hỏa chu tước, như đang đợi người tuyển chọn. Mỗi một loại đều vô cùng mê người. Thạch Hạo cẩn thận xem xét thì nhìn thấy hai chữ bảo thuật, sao không chút do dự mà cộng hưởng theo. Một lát sau, ánh lửa dâng trào, trên đạo đài xuất hiện một con chim thần màu đỏ thẫm. Bé ngẫy thiên hạ đang đưa mắt nhìn xuống bên dưới. Cơ duyên này xuất hiện, Thạch Hạo vô cùng vui sướng. Sau khi cảm ngộ đạo tắc xong, khung cảnh thay đổi, lúc này hắn đã có mặt tại hồ Niết Bàn. Tại nơi này, Thạch Hạo không chần chừ mà nhảy xuống tắm rửa. Nước ở đây đã cột rửa tạo ra quá trình thai nghén của chi tôn cốt trong người hắn, bất giác tạo cho hắn cảm giác vô cùng thoải mái. Trái lại ở một nơi khác, Thạch Nghị cảm giác được chi tôn cốt trong cơ thể mình đang không ngừng biến động, khiến bản thân hắn vô cùng khó chịu. Đến đây thì hết tập 19 Thế giới hoàn mỹ. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.